tôi sẽ không hát lại bài hát, bởi vì là giọng của tôi thì không thể hay được như giọng chị Tâm rồi, nên tôi chỉ có thể kể lại thôi. À, đối với bài hát Sông ơi đừng chảy thì thật là khó, khi mà sông phải chảy thì tôi sông phải chảy là một quy luật tất yếu. Như là khi tôi học tiếng Pháp đầu tiên ấy, thì là có đọc một cuốn, tức là tôi học tiếng Pháp đầu tiên là cầm cuốn sách của Pháp, là những triết gia vĩ đại nhất thế giới mà lại viết bằng tiếng Pháp, tôi lại học tiếng Pháp bằng cái quyển đó. Thì câu đầu, một cái triết gia đầu tiên mà tôi được học và dịch, và một người cùng tôi dịch đấy là anh dạy tôi dịch thì đúng hơn, đấy là anh Ngô Tự Lập, thì là triết gia Heraclit. Và câu đầu tiên mà tôi học là câu là Nu de sang drong e nu de sang drong pa đang lơ mềm ở lờ, là chúng ta bước xuống một dòng sông nhưng không phải là chính dòng sông ấy nữa. Và người Việt chúng ta đã dịch ra rằng là không ai tắm hai lần trên một dòng sông. Thế thì chính từ cái gợi ý đấy mà tôi bắt đầu suy nghĩ rằng là tại sao tôi có thể nói chuyện được với một dòng sông, nói với dòng sông là đừng chảy nữa. Bởi vì chúng ta mỗi người chỉ có một cuộc đời, và thậm chí là cái giây phút của chúng ta, cái thời điểm bây giờ ấy, chúng ta chỉ có một mà thôi. Chúng ta luôn luôn đi trên một con đường một chiều, không bao giờ có thể quay lại được quá khứ. Cũng giống như chúng ta luôn luôn ở một lát cắt của một dòng sông, và dòng sông đấy không bao giờ có thể là quay trở lại được nữa. Và tôi thấy rằng là hình ảnh dòng sông giống như một cuộc sống sinh tồn của chúng ta, luôn luôn phải sống vất vả, suy nghĩ, tính toán, nói chung là đủ các thứ, và vô cùng mệt mỏi. Ước gì có một lúc nào đó dòng sông không chảy nữa, thì tôi sẽ dùng một cái hình ảnh gọi là đối lập với dòng sông chảy, đó là hình ảnh mặt hồ. Và khổ đầu tiên của bài hát Sông ơi đừng chảy đó chính là câu hát như sau: đừng chảy nữa sông ơi, nhớ chăng mặt hồ, nhớ chăng mặt hồ vàng lặng, phẳng lặng như chiếc gương soi, phẳng lặng soi áng mây trôi, mây trôi đồng lần nợ nần răng răng. Đừng chảy nữa sông ơi, nhớ chăng ngày về, nhớ chăng chiều về vội vàng kia gió qua khe, vội vàng ca ánh trăng khuya, góc đêm mạng nhện nợ nần răng răng. Răng răng ngày ngày, răng răng tình tình răng. Ia sông không về nguồn, ta không về được với kỷ niệm ấu thơ. Cơn mê mệt nhoài, ly ti những hiện thực vừa vút qua. Sông không dừng lại, như ta không thể nào neo bóng. Em yêu, đừng chảy nữa sông ơi, một lần cho ta tìm lại những nhọc nhằn.